Xin chào anh em. Hôm nay Kevin Lọc Mập tiếp tục demo thêm Voxwa và MIO Boost and Buffer. Hy vọng anh em thưởng thức. Kế tiếp là MIO Boost and Buffer. Buffer có nghĩa là khi mà mình xài cable rất là dài, nhưng mà khi mình qua buffer của con MIO này thì cái tone mình vẫn không bị mất, cho dù dây cable dài tới mức nào đi nữa. Clean Boost. Boost đến 35 decibel. Khi mà qua tới 12 giờ thì lúc đó nó sẽ là Track Boost. Thank you.
Chef Boots. Thức